là Hoàng Thị Phương Thảo và hiện tại là em được cảm thấy rất là hạnh phúc khi được đồng hành cùng gia đình PSSM của mình trên toàn cầu ngày hôm nay. PSSM đã cho em một món quà vô cùng thiêng liêng và ý nghĩa, đó là món quà của tình yêu thương vô điều kiện. Và nhờ món quà này đã giúp em thay đổi toàn bộ cuộc sống của mình và giúp cho em được tận hưởng những điều ý nghĩa và thiêng liêng nhất trong cái cuộc đời này. Và hiện nay thì em cũng là người đang dẫn dắt phong trào thiền tại PSSM Đà Nẵng. Hôm nay em rất là vinh hạnh được giới thiệu đến cả nhà mình một diễn giả tiến sĩ Susan Jamieson đến từ Hồng Kông. Tiến sĩ Susan Jamieson là một chuyên gia y học về tích hợp chức năng và cô đã từng là phó giáo sư tại Đại học Hồng Kông, Trung Quốc. Cô cũng là một khách mời chuyên gia cho những chương trình radio quốc tế và hiện tại cô cũng có một kênh radio riêng với 200.000 khán giả tại hơn 100 quốc gia và diễn ra 2 lần trên mỗi tháng. Tiến sĩ Jamieson cũng là bác sĩ của những ngôi sao nhạc rock nổi tiếng nhất trên thế giới với một cái sứ mệnh, đó là cô sẽ giúp cho những cái nghệ sĩ này được thể hiện bản thân mình thông qua nghệ thuật. Cô chính là một nhà nhân đạo, một nghệ sĩ và một tác giả đã xuất bản rất nhiều đầu sách. Và ngày hôm nay cô hiện diện tại đây như là một bác sĩ có kinh nghiệm 26 năm tại Hồng Kông trong lĩnh vực y học tích hợp và chức năng. Cô đã kết hợp rất nhiều liệu pháp tốt nhất của phương Tây và phương Đông. Và đặc biệt, cô áp dụng một cái phương pháp là tìm hiểu gốc rễ về sức khỏe của con người để chuyển hóa những tâm trí, những cảm xúc tiêu cực, nặng nề trở nên khỏe mạnh và cân bằng. Và trở thành bác sĩ chỉ là một bước khởi đầu đối với cô. Cô đã tiếp tục cập nhật những kỹ năng của mình để trở thành một chuyên gia sức khỏe tổng hợp để có thể chăm sóc bệnh nhân ở tiêu chuẩn cao nhất. Thật tuyệt vời! Chúng ta cùng chào đón tiến sĩ Susan Jamieson cùng chia sẻ với chúng ta chủ đề chuyển hóa tâm thức, vượt lên tâm trí, tiếp cận sức mạnh của ánh sáng, cùng bạn chuyển ngữ Nhật Vi. Xin mời bạn Nhật Vi và tiến sĩ Susan Jamieson. Hello, I just want to check. Can everyone hear me and see me okay? Xin chào, tôi muốn kiểm tra coi là mọi người có nghe tôi và nhìn thấy tôi rõ không ạ? You can hear and see me. I'm asking the interpreter. Yes, I can see you very well. Excellent. Thank you so much for inviting me to speak because I have been all over Vietnam and it's one of my favorite places in the whole world. Cảm ơn các bạn vì đã mời tôi đến với chương trình. Cũng như tôi rất yêu Việt Nam, tôi đã đến Việt Nam và đây là một trong những đất nước mà tôi yêu thích nhất ở trên thế giới. So today we're talking about consciousness and in particular how awareness of our consciousness and working with our consciousness can help us. Ngày hôm nay chúng ta nói về tâm thức và làm việc với tâm thức. Nó giúp được gì cho bản thân của mình? So what it is, how we can use it, and how we can use it for the better of our well-being and other people. Nó là gì? Chúng ta sử dụng nó như thế nào? Và làm sao để chúng ta ứng dụng nó để tốt cho bản thân cũng như cho những người khác? Now there are conferences on this topic of what is consciousness. Có rất là nhiều những người nhiều những cái buổi hội thảo đã nói về tâm thức. Tâm thức là gì? Somehow it's an awareness. It's an awareness of our beingness. Và chúng ta có thể hiểu tâm thức đó là sự tỉnh táo của mình khi mà chúng ta ý thức về sự hiện diện của bản thân. So I'm going to talk about our conscious connections. Tôi sẽ nói về sự kết nối của sự tỉnh thức to each other, giữa mình với những người khác, to nature, to animals, với lại thiên nhiên, động vật. And my experience as a medical doctor, và trải nghiệm của tôi là một bác sĩ y khoa,
Of course, it's with my patients, so that it is in the healing. Dĩ nhiên là tôi cũng sẽ chia sẻ trải nghiệm của mình với những bệnh nhân về lĩnh vực chữa lành. And also, of course, we're talking about conscious connection to something greater than ourselves. Và chúng ta cũng sẽ nói về sự kết nối tỉnh thức giữa mình với một nguồn năng lượng hiện hữu to lớn hơn, vĩ đại hơn. Which is perhaps meditation. Có thể là với thiền định. So, as I'm a doctor, I want to explain that I specialize in mind-body medicine. Là bác sĩ thì tôi tập trung vào tâm trí về thuốc men và thiền định. Because what is consciousness? Is it the brain, the mind, the body? Sự tỉnh thức là gì ạ? Có phải nó là não bộ, là tâm trí hay là cơ thể? The spirit, the soul? Hay nó là tinh thần, nó là linh hồn? So in my practice, I call it mind-body. However, we've all heard the term mind-body-spirit. Thì ở trong quá trình tôi thực hành thì tôi gọi sự tỉnh thức hoặc là tâm thức đó là cơ thể và tâm trí. Nhưng mà chúng ta thường hay nghe bộ ba: cơ thể, tâm trí và linh hồn. I would like to rebrand this as my specialty is light. Và tôi muốn định nghĩa lại một chút theo cái trải nghiệm và cái sự thực hành của tôi, đó là ánh sáng. So I'd like to call it mind, body, light. Tôi muốn gọi nó là tâm trí, cơ thể và ánh sáng. So as I see it, there's the small light inside of ourselves and there's the larger light, the outside light. Theo tôi trải nghiệm và theo rất nhiều người thì chúng ta có ánh sáng ở bên trong mình, và nguồn ánh sáng nhỏ đó ở trong nguồn ánh sáng rất là to lớn ở bên ngoài. I'm based in Hong Kong, here at a KIωρίN temple. Hiện nay tôi ở Hồng Kông, ở tại một ngôi đền Quan Nghiêm. And in Hong Kong and China, we call it the Qi. The basic energy is called Qi. Và ở Hồng Kông, chúng tôi gọi nguồn năng lượng căn bản nhất là chi hay là khí. So we have the Qi of the body, the basic human energy making everything work. Chúng ta có khí là cấu tạo của tất cả mọi thứ trong cơ thể. And you might also like to call this prana if you're Indian. Và ở Ấn Độ thì bạn có thể gọi đó là prana. Or many other words. Rất nhiều những tên gọi khác tùy nơi. However, then we have the larger Qi, and this could be the Qi and energy of the earth, the sun, or the universe. Và bạn có thể nói về khí, về nguồn sinh lực sống này từ trái đất, từ mặt trời hoặc từ vũ trụ. And we're talking here about conscious connection of the energy of the Qi. Và chúng ta sẽ nói về sự kết nối tỉnh thức giữa bản thân mình và khí, giữa tâm thức và khí. Because you know what? It happens unconsciously all the time. Bởi vì bạn biết không, tất cả những sự kết nối này nó đều diễn ra trong vô thức dù bạn có biết về nó hay không. Perhaps like fish in water. Giống như là con cá ở trong nước. We swim happily in the currents of the sea. Chúng ta bơi một cách thoải mái và vui vẻ ở trong dòng nước. Sometimes we float, sometimes the current is very fast, and sometimes it's a whirlpool. Đôi khi chúng ta trượt theo dòng nước này, đôi khi dòng nước diễn ra rất là nhanh chóng, vội vã và nó có lốc xoáy. We intuitively know how to work with these water flows as fish. Chúng ta đôi khi không biết cách, là một con cá học cách sử dụng những cái dòng nước này. Fish don't have to think about it. They know how to swim and they know what to do when the tide changes. Bởi vì con cá bản thân của nó về mặt sinh tồn bản năng đã biết cách
khi mà nước lên cao hoặc là có sóng thì nó phải bơi như thế nào rồi. As do we, although we tend to complicate it. Cũng giống như là chúng ta vậy, nhưng mà đối với chúng ta có thể nó sẽ phức tạp hơn. By our anxieties, our egos, and all those things. Bằng sự lo lắng, những cái mối bận tâm trong lòng, hoặc là do cái tôi cá nhân. So that's the unconscious process, and day to day, this is an example. Và đó là quá trình vô thức đang diễn ra mà hàng ngày chúng ta đều có. Tôi sẽ cho bạn một ví dụ. You meet a stranger and you instantly know you like them, or you instantly don't trust them. Bạn gặp một người lạ và ngay lập tức bạn thấy bạn có thể tin tưởng được họ, bạn thích họ. Hoặc bạn gặp một người lạ khác và một cách bản năng bạn thấy bạn không tin tưởng được người này. We have connections all the time based on our unconscious interaction with this energy vibrational world. Và chúng ta luôn có sự kết nối, dù là ý thức hay vô thức, với tất cả mọi thứ diễn ra xung quanh mình trong thế giới. With the world of nature, we have all experienced this. Với thế giới tự nhiên thì chúng ta cũng đều trải nghiệm điều này. Perhaps at the top of a mountain, in a park, or on a beach. Có thể là trên đỉnh núi, ở ngoài bãi biển, hay là ở trong một công viên. We feel a sense of calmness or expansion. Khi chúng ta ở đó, chúng ta cảm thấy có một sự mở rộng bản thể hoặc cảm thấy bình an. And we seek out these places. We want to go to those places. Và chúng ta rất muốn đến những nơi thiên nhiên này, đúng không ạ? Chúng ta tìm về nó. Because unconsciously we know how to connect to them. Bởi vì một cách vô thức chúng ta biết cách kết nối với nguồn năng lượng này. So what is this connection and how to do it? Vậy thì sự kết nối này là gì? Và làm thế nào để chúng ta kết nối nhiều hơn? Because it makes us feel better, we need to know this. Bởi vì nó khiến chúng ta cảm thấy tốt hơn, đúng không ạ? Nên chúng ta cũng cần phải biết cách làm thế nào để tôi kết nối đây. We'll take a small step into the world of biophysics. That's biology and physics. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào trong một lĩnh vực được gọi là sinh lý học, nghĩa là vừa sinh học và vừa về mặt vật lý. We know in the last 10 years that the DNA in our cells release photons of light. Và chúng ta đã biết được trong những năm qua đó là DNA của chúng ta tạo ra những hạt photon của ánh sáng. Now, in our human body, there are around 30 trillion cells. Và ở trong cơ thể con người chúng ta có khoảng 30.000 tỷ tế bào. Each cell containing billions of DNA. Và mỗi một tế bào lại có hàng tỷ DNA. And each DNA releases photons of light, the smallest particles of light. Và mỗi DNA nó lại có thể phóng ra những cái photon rất là nhỏ ánh sáng. This is our genetic heritage. Đây là cách mà chúng ta đã thừa hưởng từ ông bà tổ tiên. We know our DNA transmits genetic traits like the color of our eyes. Chúng ta biết DNA là một chuỗi lưu trữ thông tin của ông bà tổ tiên mình, ví dụ như là về màu da, màu mắt. That's on the simple biological level. Đó chỉ là cái khía cạnh về mặt sinh lý rất đơn giản thôi. But on the quantum physical level, it's a lot more sophisticated. Nhưng mà về khía cạnh vật lý lượng tử thì nó phức tạp hơn rất nhiều. This is like a barcode. When you buy things at the supermarket, they have a barcode. Giống như khi bạn đi siêu thị và người ta quét mã của những sản phẩm khi bạn mua hàng. So much information. Có rất nhiều thông tin ở trong đó.
Light has quantum properties. Ánh sáng đó là những vật chất lượng tử. So we get into quantum physics. Bây giờ chúng ta đi vào một chút về vật lý lượng tử. But it's easy to imagine that we're radiating light like an angel. Rất dễ để chúng ta hình dung cơ thể của chúng ta phát ra ánh sáng giống như là một thiên thần. And we all know there are people we just like to be around. Và chúng ta biết được mình thích ở gần những người như thế nào. Somehow they just make us feel good. Bằng một cách nào đó chúng ta cảm thấy rất là thoải mái khi ở cạnh họ. These people are full of light. Và những người này tràn ngập ánh sáng. And by the way, they're very photogenic because the light of the camera catches them, so they look good in photographs. Và những cái điều này nó được thể hiện ra bằng ánh sáng và bằng vật lý luôn. Những ánh sáng của họ thể hiện ra bên ngoài, những cái camera máy chụp hình có thể đón nhận được, nên họ trông rất đẹp ở trên màn ảnh. They have a word in English called charisma, but what is that? Ở trong tiếng Anh có một từ là charisma, và dịch sang tiếng Việt có nghĩa là một người có duyên và một người hấp dẫn. Can guarantee any of your really popular stars on television or music will have a lot of charisma. Tôi đảm bảo là tất cả những diễn viên hoặc là những ngôi sao nổi tiếng ở trên màn ảnh đều có rất nhiều sự thu hút, đúng không ạ? Có sự duyên dáng hấp dẫn của họ. In ancient times or not so ancient in China, ở tại Trung Quốc vào những cái thời xa xưa hoặc là gần đây cũng có. There was this Beijing opera. I know you have something similar in Vietnamese. Có một cái cô ca sĩ hát opera ở tại Beijing. And the opera singers were judged on how much light they emanated. They were very clear on this. Và những người hát opera vào cái thời điểm đó đều biết rất rõ khi họ hát họ phát ra cái nguồn ánh sáng như thế nào. Yes, of course, their voice and their technique, but there was much more than that. They recognized the energy being important. Dĩ nhiên, những nghệ sĩ opera này họ dùng cái âm thanh, những cái kỹ thuật và những cái giọng hát của họ. Nhưng mà nó không phải chỉ như vậy, mà nó còn về mặt năng lượng, về những cái thứ vi tế hơn tỏa ra trong lúc họ hát. I'm going to recite a short poem by a famous American poet called Ralph Waldo Emerson. Tôi sẽ đọc một đoạn thơ của một nhà thơ người Mỹ tên là Ralph. Now for my translator, it's very short. I'm going to say it once and then we'll go through it line by line. So, okay. From within or from behind, a light goes through us upon all things and makes us aware that we are nothing, but the light is all. Wow. So line by line, from within or from behind. Bài thơ này có nghĩa là từ bên trong hay từ phía sau. A light shines through us upon all things. Ánh sáng tỏa ra xuyên qua chúng ta, đi qua mọi thứ. And makes us aware that we are nothing. Và khiến chúng ta nhận thức được chúng ta không là gì. But the light is all. Ngoài việc chúng ta chỉ là ánh sáng. Thank you. So, we've jumped from quantum physics to poetry. Đây là một cái bài thơ cũng giống như vật lý lượng tử. And we're talking about connection in consciousness and using this to make us feel better. Và chúng ta cũng sẽ hiểu được về sự kết nối tâm thức giữa mọi người chung với nhau. So how do we do this? Làm thế nào? Well, let's think about the mechanics. Chúng ta hãy hiểu một chút về
cơ cấu, cơ chế vận hành của nó. Swamiji said we have to practice. Swamiji nói chúng ta cần phải thực hành. And why do we think we're going to suddenly get there and be really good at these things without practicing? Thế nào mà chúng ta nghĩ được là không cần thực hành mà chúng ta có thể làm giỏi hết tất cả điều này? Why do we expect so much of ourselves all the time? Tại sao lúc nào chúng ta cũng mong đợi rất nhiều ở bản thân mình? Imagine if I said to you, just go and play the piano really well. Tôi có thể bảo bạn là bây giờ bạn ngồi xuống đàn piano và bạn phải đàn thật giỏi liền. Có được không? You can do it because you have to learn, get taught, and then practice for quite a long time. Bạn có thể làm được, nhưng bạn phải thực hành, phải chơi piano một thời gian đủ lâu. However, you do need to practice the spiritual techniques as much as you would a musical instrument. Vậy thì để bạn giỏi một nhạc cụ nào đó, bạn cần phải thực hành rất lâu, thì thực hành tâm linh cũng như vậy, bạn cũng phải thực hành một thời gian lâu. One of the ways of practicing is connecting our consciousness to the slower rhythms of nature. Một trong những cách thực hành tâm linh đó là bạn kết nối với sự rung động nhịp nhàng rất chậm của thiên nhiên. With the stress of everyday life, với sự căng thẳng của đời sống hàng ngày, our minds are going so fast. Tâm trí của chúng ta chạy quá nhanh. So take time in a park, a garden, if you do not have that, beside a plant, because the plant will connect you. Nếu bạn có thời gian thì bạn hãy ra ngoài công viên, ra ngoài thiên nhiên, hoặc nếu không được nữa thì hãy kết nối với một cái cây. Cây cối sẽ giúp cho bạn kết nối với thiên nhiên. Sit at the base of the tree or stand with your back to the tree. Nếu được, bạn hãy ngồi dưới gốc cây hoặc là đứng và dựa lưng vào cây. Trees have been found to be slow-moving animals. Cây cối được xem là những loài động vật di chuyển rất chậm. They have 5 senses. Nó cũng có 5 giác quan. They have hearing, sight, all this. Nó cũng có khả năng nghe, nhìn, tất cả giác quan như con người. But they're much slower moving, so let us down-regulate ourselves. Nhưng mà cây cối di chuyển chậm hơn con người rất nhiều, nên chúng ta hãy làm chậm bản thân lại bằng cách kết nối với thiên nhiên cây cối. To their peaceful vibrational frequency. Kết nối với tần số rung động bình an của chúng. When you're there in nature or by the tree, khi bạn ở ngoài thiên nhiên cạnh một cái cây, and you can also do this on the beach. Bạn cũng có thể làm như vậy khi bạn ở biển. Remember, the sand is very ancient rock. Hãy để ý, tất cả hạt cát đều là những viên sỏi đá cổ xưa. Slow your breathing, close your eyes. Hãy nhắm mắt lại, hít thở sâu và chậm. And visualize that your breath is being carried down by the roots of the tree into the earth. Và bạn hãy hình dung hơi thở của mình được chậm lại và kết nối vào cái cây đi sâu vào lòng đất. Let all your stresses and anxieties flow down with your breath. Hãy để tất cả những sự lo lắng, mối bận tâm của bạn được làm chậm lại nhờ vào hơi thở. The earth is an enormous magnet. Trái đất là một nam châm khổng lồ. North and South Pole. Có cực Bắc, cực Nam. You can discharge the negative energies safely. Bạn có thể xả ra những nguồn năng lượng tiêu cực bên trong mình một cách an toàn. It's like the earth of your electrical plug. Nó giống như bạn được cắm vào trong cái ổ cắm là trái đất. It's a time of anxiety at the moment. Đây là cái thời điểm mà người ta dễ cảm thấy căng thẳng, lo âu. So, practice letting it go.
Hãy thực hành buông bỏ. And if you can't get to the park, you sit down and you do it at home. Nếu bạn không thể ra ngoài thiên nhiên, ra ngoài công viên được, thì bạn có thể ngồi ở trong nhà. So there's this small energy, the small chi of our human bodies. Có một cái nguồn năng lượng, sinh lực, khí ở trong mỗi cơ thể. Connecting consciously. Bạn hãy kết nối với nguồn năng lượng này trong sự tỉnh thức. With this enormous energy of the earth beneath our feet. Với một nguồn năng lượng to lớn là trái đất này ngay dưới chân bạn. There's a melting iron core at the center of the earth, 5,000 degrees. Và ở trung tâm của trái đất có một cái nguồn năng lượng nhiệt độ đến 5.000 độ C. This produces a magnetic energy around the earth. Và chính cho cái lớp magma này đã tạo ra được tính 500 ở trên trái đất. When metal rotates like this, it creates a dynamo. It's a motor. Và khi mà có sự chuyển động của tất cả các vật chất như thế thì nó tạo ra động năng, sự chuyển động. Energy is therefore created that we call the magnetosphere around the earth. Và nhờ đó tạo ra được một khối năng lượng, một khối từ tính ở quanh trái đất. Do you see what I mean about being like fish in water? We don't even know that we're in this energy, but we are bathed in it. Các bạn có cảm nhận được không ạ? Khi mà tôi nói về ví dụ cá ở trong nước, chúng ta cũng ở trong trường năng lượng từ tính này mà chúng ta không ý thức được về điều đó. By connecting our small energy, bằng cách kết nối nguồn năng lượng nhỏ là chúng ta, through our intention and our mind, thông qua ý định, thông qua tâm trí của mình, to the core of the earth, kết nối đến cốt lõi của trái đất. we are connecting to this larger energy or chi of the earth. Chúng ta được kết nối vào một nguồn năng lượng to lớn hơn là khí của trái đất. Believe me, because this is true biologically. Hãy tin tôi đi, đây là sự thật và nó hoàn toàn hợp lý. What we think is real to our bodies. Những gì mà chúng ta suy nghĩ nó trở thành sự thật đối với cơ thể này. If you have a stressful anxiety thought, nếu bạn có một suy nghĩ căng thẳng, mệt mỏi, instantly your blood pressure and your pulse go up. ngay lập tức huyết áp của bạn tăng lên. How real is that? Và nhịp tim đập nhanh hơn. Vậy thì suy nghĩ của bạn thực đến mức độ nào? Our body doesn't know the difference between the thought and reality. Cơ thể của chúng ta không biết được sự khác biệt giữa một suy nghĩ và thực tại. So maybe you've heard of a hologram or a fractal. Có thể bạn đã nghe về hình ảnh không gian 3D, hình phóng chiếu. It's when a small part is representative of the bigger part. Khi mà một phần nhỏ tượng trưng cho một thứ to lớn hơn. It's a little bit like the idea that you could do acupuncture or on the feet or the ears. Giống như bạn có biết những cái bộ môn về châm cứu, bấm huyệt ở tại chỉ có bàn chân thôi hoặc chỉ có tai thôi. And every part of the ear corresponds to a part of the body. Và mỗi một điểm ở tai nó đều có thể kết nối đến những cái bộ phận khác trên cơ thể. That's like a holographic principle. Đó là nguyên lý của hình phóng chiếu. So in the same way, imagine our small chi, our small vibrational energy as humans. Vậy thì bạn hãy hình dung là cơ thể của chúng ta với khí năng lượng chạy ở bên trong. Being both a part of and representative of, part of and a representation of.
Đó là một cơ thể của chúng ta và năng lượng này, nó là một hình ảnh hoặc đồng thời nó là sự phóng chiếu. This energy of the earth. Năng lượng của cả trái đất. Remember, I talked about the light energy coming from all the DNA. Và bạn có nhớ về việc ánh sáng từ ở trong từng DNA nó tỏa ra bên ngoài không ạ? I talked about this enormous magnetic light energy from the earth. Và tôi cũng nói về năng lượng ánh sáng, sự từ tính của toàn bộ trái đất. We have the huge energy from the sun. Chúng ta đón nhận nguồn năng lượng to lớn từ mặt trời. On which all life on earth is totally dependent. Và toàn bộ sinh vật sống trên trái đất đều dựa vào năng lượng này. We have the energy from Big Bang. That means the creation of the universe way back in time. Chúng ta cũng dựa vào nguồn năng lượng từ vụ nổ Big Bang, từ rất xa xôi ở trong vũ trụ để tạo ra được vũ trụ hiện nay. You know, the thing about light is it doesn't stop. Bạn biết có một điều về ánh sáng, đó là ánh sáng không bao giờ dừng lại. Light just keeps on going. So even our DNA, well, it might be in Mars by now. Và ánh sáng không bao giờ dừng lại, cho nên DNA ở trong cơ thể của chúng ta cũng như vậy, có thể ngay lúc này nó vẫn tỏa ra ánh sáng ở khắp muôn nơi trong vũ trụ. I didn't mean the DNA, I meant the light from the DNA. Ánh sáng, yeah. Ánh sáng từ DNA nó tỏa ra trong ngoài vũ trụ. Hopefully your DNA is not in Mars. So the DNA can go to the ends, the light of the DNA can go to the end of the universe. Ánh sáng của DNA có thể đi đến được rìa của vũ trụ. So when we meditate, thì khi chúng ta thiền định, we are connecting to other worlds of greater vibrational energy and different vibrational energy. Thì chúng ta kết nối vào những trường năng lượng rung động, những ánh sáng to lớn hơn của vũ trụ. And this is helping our well-being. Và điều này cũng giúp ích được cho sức khỏe của bản thân chúng ta. For example, in nature, we were connecting to the energies of the trees and the earth. Quay lại, giống như khi chúng ta kết nối năng lượng của mình vào trong cái cây hoặc là vào trái đất. Just slow down and relax. Hãy chậm lại, thư giãn. And also remember the power of the earth, the earthquakes, the tsunamis, the power. Và đồng thời cũng hãy nhớ về sức mạnh của trái đất như là động đất, sóng thần, tất cả những thiên tai, những hoạt động của trái đất. So why not use this technique to re-energize us, to absorb this energy? Tại sao chúng ta không dùng kỹ thuật này để nạp năng lượng lại cho cơ thể? Dùng chính năng lượng của những sức mạnh thiên nhiên ngoài kia. And think of a battery underneath our feet and we can connect that battery. Bạn hãy cứ nghĩ là ngay dưới chân chúng ta có một ổ cắm điện rất lớn và chúng ta hãy kết nối vào nguồn năng lượng khổng lồ này. We all need more energy in the end of the day. So we're going to visualize when we're sitting. Chúng ta đến cuối ngày ai cũng cần thêm nhiều năng lượng đúng không ạ? Thì chúng ta hãy ngồi, hãy hình dung that we're breathing in through the roots of the tree all the energy of the earth. Chúng ta hít vào thông qua rễ của cây, mang nguồn năng lượng lên vào trong cơ thể. And it's real, as I told you, it's enormous. Và đây là sự thật. Như tôi nói với bạn trước, suy nghĩ của chúng ta, ý định của chúng ta là sự thật. I have so much to talk about. Tôi có rất nhiều điều muốn chia sẻ với các bạn. So this is connecting to consciousness in nature or in meditation. Vậy thì cái kỹ thuật này giúp cho chúng ta kết nối với thiên nhiên hoặc là trong thiền định. Our small energy connecting to what the Americans would call great spirit. Và năng lượng của chúng ta
kết nối vào trong một nguồn năng lượng to lớn hơn, giống như người Mỹ nói là tinh thần to lớn. I like to think of small spirit and great spirit. Tôi thích nghĩ về một điều, đây là tinh thần nhỏ và ghi lại tinh thần lớn, hoặc linh hồn nhỏ, linh hồn lớn. It's part of us and we are part of it. Chúng ta là một phần ở trong nguồn năng lượng này, và nguồn năng lượng này là một phần ở trong chúng ta. And yet it's slightly separate from us also. Và đồng thời nó cũng hơi tách biệt ra khỏi chúng ta nữa. That's just the way it is. Và đó là cách mà nó vận hành. Bản chất nó như vậy. Many people have talked about the many facets of a diamond, the many points of a diamond. Chúng ta nghe nhiều người nói về những góc cạnh khác nhau của một viên kim cương, hay là những đỉnh nhọn của một viên kim cương. Or the many different waves of the sea. Hay chúng ta nói về những cơn sóng khác nhau của biển cả. Different expressions of one consciousness. Nó đều là những thể hiện khác nhau của cùng một tâm thức to lớn, vĩ đại. However, we are all connected at one level. Và dù sao đi chăng nữa thì tất cả chúng ta cũng được kết nối với nhau trên một cấp độ nào đó. So I am going to finish doing an exercise. Tôi sẽ kết thúc buổi chia sẻ này bằng một bài tập. I think we have 10 minutes left. Tôi nghĩ là chúng ta có 10 phút nữa. But first, I did mention healing in the workplace with clients as a therapist. Tôi có đề cập trước kia là tôi trị liệu cho người khác ở tại phòng khám của mình. I think you might already be getting the idea of how this is working. Tôi nghĩ là đến giờ phút này các bạn đều hiểu được cách mà phương pháp này vận hành. You meet someone for the first time. Bạn gặp một ai đó lần đầu tiên. Perhaps it's a friend of a friend. Có thể đó là bạn của một người bạn nào đó. Instantly, you feel that friend is depressed about something. Ngay lập tức, bạn cảm nhận được người này đang trầm mặc, đang buồn vì một điều gì đó. Or angry. Hoặc đang giận. And it's not what they say, it's not the words. Nhưng nó không thể hiện qua những lời họ nói. It's your intuition. Mà nó chỉ là trực giác mách bảo bạn. But intuition is basically using your consciousness consciously. Nhưng trực giác là cách mà bạn dùng tâm thức của mình một cách có ý thức. This light emitted from us DNA photons is both a receiver and a transmitter. Và ánh sáng của DNA, những cái photon ánh sáng mà tôi nói trước kia, nó vừa mang khả năng truyền tín hiệu và nó vừa đón nhận tín hiệu. It forms maybe 6 feet around us like an egg. Và nó tạo ra một quả cầu khoảng gọi là bán kính 6 feet, là khoảng nhiều hơn 6 mét. Không biết chuyển qua là mét như thế nào. Xung quanh cơ thể chúng ta giống như là một quả trứng. We can call it the biofield and some people call it the aura. Chúng ta có thể gọi đây là vùng sinh học, hoặc có một vài người gọi đó là hào quang. It gives information from us to the outside world and it gives people information about us. Đây là nơi để chúng ta bảo vệ bản thân mình, chúng ta đón nhận thông tin từ người khác, cũng như là để người khác đón nhận thông tin từ chúng ta. We imagine two pebbles dropped in a pond and the ripples come out. Chúng ta có thể hình dung là hai hòn sỏi thả xuống một mặt nước và nó tạo thành hai gợn sóng. The ripples cross and overlap. Và hai cái ngọn sóng tròn này nó giao thoa vào nhau. In this overlapping of light fields between two people,
Vậy thì khi mà hai hào quang của hai người hòa vào nhau, is the area we can collect information. đó là vùng giao thoa mà chúng ta có thể đón nhận những cái thông tin từ đối phương. Which we call diagnosis. Và đó là cái mà chúng ta gọi là chẩn đoán. And also it's an area of healing. This is the healing arena. Đây là vùng để chúng ta chữa lành cho người khác. So this is what happens with the therapist and the client. Điều diễn ra giữa một người chữa lành và khách hàng của họ, đó là it's the area of consciously interpreting the light waves. Họ phân tích cái sự giao thoa đó về trong cái tần số rung động và ánh sáng để họ hiểu. So there's a lot more to this. I teach this and I do sessions on this myself. Có rất là nhiều thứ mà tôi có thể nói với bạn hơn về điều này. So we're gonna do the exercise now, or We it have ends 5 here? minutes. Yes, I don't want to be longer than 5 minutes. But I wanted to let people know that on my website, susanjamieson.com, you can find a lot of videos on this sort of information. My YouTube channel is free, Light Doctor YouTube, Light Doctor Facebook. Okay. Lots of stuff going on there. So this Và exercise... cô nói là cô còn 5 phút nữa nên là cô sẽ chia sẻ cái bài tập này. Ai mà muốn hiểu rõ hơn thì chúng ta có thể vào trong Facebook hoặc là vào trong YouTube với cái tên là Light Doctor, có nghĩa là bác sĩ ánh sáng, cũng như là gõ cái website của cô là Susan Jamieson để mà chúng ta có thể hiểu thêm, coi những clip về nội dung này. 5 minutes is absolutely enough to do this. So perhaps you could add it into your meditation practice. 5 phút là đủ để chúng ta thực hành cái bài tập này. Thậm chí bạn có thể áp dụng nó vào trong việc thực hành thiền định của mình. It's been proven when we think about light, our brain emanates and radiates more light. Người ta đã chứng minh được là khi bạn nghĩ về ánh sáng thì não bộ của chúng ta tỏa ra nhiều ánh sáng hơn. So if you'd like to close your eyes and breathe through your nose. Bây giờ bạn có thể muốn nhắm mắt lại, hít thở bằng mũi. Visualize you're in a beautiful park and the sun is coming down over your head. Hình dung bạn đang bước đi trong một công viên và ánh sáng mặt trời đang chiếu rọi trên cơ thể bạn. It's peaceful and the perfect temperature. Và mọi thứ bình an, nhiệt độ đúng với cơ thể bạn. And the sunlight is pouring down over your head. Ánh sáng mặt trời lan tỏa xuống đầu bạn. It's going through your body. Đi qua cơ thể bạn. It's tiny particles of light. Tất cả những tế bào, từng ánh sáng đi qua. So it's shimmering, scintillating. It's vibrating light. Những hạt ánh sáng này đi vào trong cơ thể bạn, mang lại những nguồn năng lượng, những rung động trên cơ thể. Going from your head, filling your body full of tiny little particles of light. Và từ đỉnh đầu đi xuống toàn bộ cơ thể, những hạt ánh sáng lan tỏa khắp nơi. As it does so, it's relaxing, rebalancing, and regenerating. Và khi những hạt ánh sáng này di chuyển như vậy, nó cân bằng cơ thể bạn, làm cho bạn cảm thấy bình an, giống như bạn được tái tạo lại năng lượng. Flows from your head to your chest. Từ đầu xuống ngực. Down your arms. Xuống đến tay. The blood is now pumping it around the body from the heart. Và máu được di chuyển khắp nơi trong cơ thể từ trái tim.
as it flows to your abdomen, pelvis and legs. Và hãy để nguồn năng lượng này di chuyển xuống đến bụng, xuống đến chân của bạn. Even your spine is vibrating with light. Thậm chí cột sống của bạn cũng rung động bởi ánh sáng. And in the presence of the light, there can be no darkness. Và trong sự hiện diện của ánh sáng thì sẽ không thể có bóng tối. This is the light of all healing. Và đây là ánh sáng của mọi sự chữa lành. So any shadows are dissolving. Nhờ vậy, tất cả bóng tối đều được xóa bỏ. Such that your body is just so full of light. Và bây giờ bạn cảm thấy hạnh phúc bởi vì toàn bộ cơ thể tràn ngập trong ánh sáng. As this endless dream flows down to us. Và khi toàn bộ những ước mơ này được trôi vào cơ thể chúng ta. And we know that it is free. Và chúng ta biết ánh sáng là miễn phí. It is abundant. Ánh sáng dồi dào khắp nơi. And we can access it anytime we want. Và chúng ta có thể tiếp cận ánh sáng vào bất cứ lúc nào mình muốn. It's so pleasant in this light. We might want to stay here longer. But for those of you who wish, take a deep breath. Và sự dễ chịu này được tạo ra bởi ánh sáng khi chúng ta muốn ở trong ánh sáng lâu hơn nữa. Nhưng với những ai muốn, chúng ta có thể hít vào một hơi thật sâu. And open your eyes to come back. Mở mắt, quay trở lại. So I'm going to end on that note, and I formed the intention to connect to all of you in my consciousness. Vậy thì đó là kết thúc của bài thiền ngắn này. Trong tư tưởng của tôi đưa ý định kết nối với tất cả các bạn. I chose to say the words that would reach all of you. Tôi chọn ngôn từ để có thể chạm đến được tất cả các bạn nhiều nhất. And this is what we do. Và đây là cách chúng ta làm. Goodbye and thank you so much. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. So much.